Chồng đâu về đấy? Bây giờ làm sao mà không nói? Hay là tối qua không vừa ý được, không 15 phút không vừa ý gì? Hay là tối qua không vừa ý được, không 15 phút không vừa ý gì? Ơi, chồng, cái gì này? Ôi, giờ thế ăn cái gì? Mày ăn cái gì? Mày ăn cái gì? Mày về, mày làm sao mà hỏi mày mà không nói? Sao hỏi mày mà không trả lời? Ly! Ly! Xin chào tất cả mọi người nha. Thì hôm nay quay trở lại với tất cả mọi người ở đây. Thì đến với clip ngày hôm nay thì mọi người có, hôm nay là mùng mấy Tết rồi nhỉ? Mùng 5 hay mùng 6 hay mùng 7 Tết rồi nhỉ? Chết, không đi làm quên bố cả ngày. Thì nó thật là nó là mùng mấy thì kệ đi, hôm nay cứ phải chơi Tết ạ. Thế nên là Tết nhất thì Covid Covid thì mọi người không đi làm được thì xem video ủng hộ cho mình nhá. Thì hôm nay có một bạn comment bảo là anh ơi thử không nói chuyện với chị xem phản ứng của chị như thế nào. Ok luôn, hôm nay chiến luôn. Hôm nay thử không nói chuyện với Quỳnh xem nhá, phản ứng của Quỳnh sẽ như thế nào khi mà anh em mà chúng ta mà gặp những cái thành phần nào mà ngồi bên cạnh, cũng là đặc biệt là người yêu này hay là bạn bè bên cạnh mà câm như cả con hến ấy. Ôi trời ơi, Tuấn thể chứ, vác cái dép được phi thẳng mồm luôn đấy. Thế nên là mày Tuấn sẽ áp dụng nhá, không nói gì và câm như hến, dù cái cả trời sập xuống hay nhà sập xuống vẫn không nói gì, hiên ngang ngồi im một đống. Bây giờ thì đến với clip nhá, xem Quỳnh. Chồng đâu về đấy? Rồi. Chồng ra đây con rắn không? Chồng vừa đi đâu về? Đâu về đấy? Mặt hầm. Thế chồng bị làm sao? Hay tôi qua không vừa ý cái gì? Đúng không? Thế còn lại mặt một mũi mặt rồi nhá. Thế giờ làm sao mà không nói? Hay là tối qua không vừa ý được, không 15 phút không vừa ý gì? Hay là tối qua không vừa ý được, không 15 phút không vừa ý gì? Nào, bây giờ gọi đền được chưa? Thích bao nhiêu lâu thì thích, thích bao nhiêu lâu vợ chiều hết, được chưa? Tối qua tại với qua vợ mệt, không phải bắt chồng nhanh như thế. Đây này, vợ đợi chồng ở đó còn tụt hết cả quần rồi này. Sao? Nói xem nào, nay chồng làm sao? Sao về vợ hỏi cái gì không nói lên, mặt cứ như ngộ nhá. Sao? Sao? Anh đi đánh bạc hết tiền đúng không? Thế nào? Thế nào? Thế này cho làm sao? Thật yêu, thơm vợ một cái, thơm vợ một cái nè. Ôi vợ yêu, thế hôm nay làm sao? Hôm nay làm sao? Hôm nay làm sao? Giờ về nói cái đàn như cứt ngâm. Hả? Sao? Thế giờ chiều một cái được chưa? Thế giờ làm sao? Trời, phải nói vợ nghe vợ mới biết được chứ. Tối qua không vừa ý hay là thế nào? Hả? Tối qua không vừa ý hay là làm sao? Về chiều một cái nhá. Sao? Thế bây giờ thích cái gì? Thích đi chơi hay là đi đâu thì vợ đưa đi. Hả? Thích ăn gì thì vợ mua. Uống rượu không ngọt. Thích gì buổi chiều là đó. Thích đi chơi ở đâu, thích tự đi hay là vợ đưa đi. Tự đi thì lấy xe đi, còn không thích thì vợ đưa đi. Thế thích ăn cái gì? Bánh kẹo này,
Các loại hoa quả thức ăn gì vẫn đi chợ mua nhá, mua quả mới về ăn nhá. Được không? Cháu thích ăn cái gì? Mai ăn cái gì? Mày ăn cái gì? Mày về, mày làm sao mà hỏi mày không nói? Sao hỏi mày mà không trả lời? Vẫn lì đúng không? Về làm sao mà hỏi không trả lời? Trả lời đây. Làm sao? Làm sao? Ê, vẫn lì. Vẫn lì đúng không? Được rồi. Tao cho mày lì. Làm sao? Làm sao? Vẫn lì đúng không? À, thế đây lì đòn nhỉ? Thằng này lì đòn cái đấy. Lì đòn. Làm sao? Làm sao? Làm sao? Này làm sao? Lì! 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 Thôi được rồi, thế này làm sao mà cháu không nói chuyện với vợ? Hả? Sao? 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 Thế nói một nghe nào. Sao cái mặt cứ lì nãy giờ thế? Hả? Trời. Chồng. Cái gì này? Sao? Ủa, ngứa thế nhỉ? Sao mình thấy mình ngứa? Đúng rồi. Bố mày làm gì mà mày lì lì các bạn, bây giờ bố mày hỏi trả lời bố mày đã làm rồi. Bố mày nói mày biết bố mày đi, bố mày không thèm ở nhà ấy. Cho mày ở mình, cho mày ở mình, cho mày ở mình. Ai làm gì mày? Mẹ nó ta thì mày phát đầu quá. Đi làm video cho các bạn. Ui ui anh ông bạn nào nghĩ ra cái ý tưởng bảo ui ôi thử không nói chuyện với nó có lợn nhà mình. Ôi nó táng mình cũng trượt phát nào mọi người. Này. Ui rồi ui còn đang nhiệt đấy chứ. Ui rồi ôi nó táng cái phát này thấm tê chứ lị. Bê mồm mà. Nhưng mà được cái vui. Con lợn chắc cay lắm. Quỳnh chắc giờ đang cay cú. Kiểu này tối về bây giờ tối tao đi chơi. Thôi nhưng mà phải công nhận là cũng hơi liều một tí đấy. Làm quả video này phải công nhận là thực sự là cực kỳ liều luôn đấy, chứ không phải bình thường đâu. Rồi, thôi thì video kết thúc tại đây nhá. Mọi người xem hay nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhá. Còn cái ý tưởng nó độc hơn thì cứ comment bên dưới nhá, chốt đơn hết. Cứ mãi cười đau. Ui nãy ăn mấy phát vả phải điếng người luôn đấy. Lúc khi muốn kêu lắm rồi đấy nhưng mà vẫn phải cố nhịn, nhìn thế rồi chịu đựng tốt phết đấy.